Okay, welcome back to another video by Johnny. Chào mừng các bạn lại một video khác của Johnny nha. Ở video này mình sẽ sửa lỗi writing của các học trò mình, và chúng ta đang làm việc trên cái writing task 1 bài viết thư á, của cuốn Cam 12 General, và test là test số 8. So here we have a letter writing task 1 from test 8 of the book Cambridge number 12 General Modules. So I did not make a video. I think I did not make a video on how to do this one. Mình đâu có làm video chỉ hướng dẫn cách làm đâu, tại vì lớp mình đã đến cái giai đoạn này là mấy bạn biết làm rồi. So when they do the test A, they have already gone through like 3 letters already. So that's why I did not want to show them how to do it again. Okay, now writing task 1. There are several complaints about the reception area where visitors to your company arrive. Your manager has asked you to suggest how the reception area could be improved. Đã có nhiều cái phàn nàn về cái khu vực mà tiếp tân, nơi mà khách đến công ty của các bạn á, sẽ do đó đầu tiên arrive đầu tiên á, cái người quản đốc hay là người quản lý á, đã yêu cầu bạn là bây giờ phải nêu ra được là làm thế nào cái khu vực tiếp tân này có thể được cải thiện. Write a letter to your manager. In your letter, describe the complaints that have been made. Viết một cái lá thư đến cái người quản lý của bạn. Trong cái lá thư phải miêu tả được, phải ghi ra được, miêu tả ra được những cái mấy cái lời phàn nàn mà người ta đã phàn nàn. Yeah. Number 2, say why the reception area is important. Nói lý do tại sao khu vực tiếp tân này là quan trọng. Suggest how the reception area could be improved. Mới đưa ra được là cái cách. Bây giờ nêu ra thử bây giờ coi cái khu reception area này cải thiện nó bằng cách nào. So they ask you to mention 3 things that you must have in your letter. Describe the complaint. Say why it's important to have a reception areas. And the third one, suggest the improvement. Ok, 3 cái đó bắt buộc phải có nha. Và cái giọng điệu khi viết cái lá thư cho một người manager là gì các bạn? Trân trọng. Semi-formal. Yeah. Không cần phải quá formal như là viết cho giáo sư hay là người trong công quyền, something like that. So basically when you write to a manager, the tone should be semi-formal, okay? Semi-formal. You should, well, it doesn't have to be extremely formal, like when you write to a professor or a university lecturer or maybe to someone in the government, okay? Doesn't have to. Okay, just semi-formal. Write at least 150 words. Viết ít nhất 150 từ. Alright. Now, first of all, Mr. Hui, you first. 2, 3, 4 is a bit too much, in my opinion. I would try to slim it down. Mình sẽ tìm cách cho nó nhỏ lại, giảm nó lại xuống. Dear Mr. Sorry? Okay, go ahead. I'll go ahead. I'll go ahead. I think I can strip down. Oh. We have recently received many unfavorable feedback about the front desk section, which can be categorized into 3 main issues. Mà có thể được phân loại vào 3 cái vấn đề chính, như theo sau đây. Cái bàn mà cái này tính từ nha. This one should be like an adjective. Untidy table. Okay. Adjective. Dirty carpet and insufficient light, và không đủ bóng đèn ha. Không đủ bóng đèn hay là không đủ ánh sáng? Okay, so you want to mention like the light. Okay, so not the light bulbs, right? So this one is correct. Okay, first, the documents are not not only well filled. Nó là tính từ kép. It's like compound adjective. The documents are not only well filled. Những giấy tờ nó không chỉ là được lấp đầy, mà còn sao? Mà nó còn quăng dục tùm lum trên cái desk, trên cái bàn, mà làm cho chuyện này nó có vẻ nhìn rất là thiếu chuyên nghiệp và bừa bãi. Vì cái well file chứ không phải là fill.
Wait, file, right? File, yeah. Oh, file here has a different meaning. Well file tức là được những cái tư liệu này nó được Được lưu trữ hay được lưu trữ rất là tốt. Còn cái fill là lấp đầy á. Ok, nhớ nha, một chia lời, hai chia lời nó là hai từ khác nhau nha. File or fill is two different words, ok? Does nên có cái từ này để mà nó kết nối nè, linking words. Sorry, I speak too much. I suggest that we could request the administration department to do what? To supply a shelf installing để cung cấp một cái tủ một cái tủ để mà được lắp đặt, đúng không? Được lắp đặt hay là lắp đặt? Được lắp đặt. Human is gonna install it, so it's installed. Passive form. Underneath the table, được lắp đặt bên dưới cái bàn. So that the receptionist can have a place to store necessary files. Okay, good. Để cho những người tiếp tân có thể có nơi để mà chứa những cái files cần thiết. Cover with sand and dust. Ok, tức là khúc này có cái solution. You have solution here, có cái giải pháp nè, và có vấn đề nè. Nhưng mà có vẻ như Huy có nói về cái tầm quan trọng của khu vực this here. Okay, so this one is like why the reception errors is important. Very good. Okay, good. It sounds like you have everything here. Có vẻ như là Huy có tất cả 1-3 ý mà đề và yêu cầu. Cover is constantly covered with sand and dust. Cái thảm thì thường xuyên bị bao phủ bởi cát và bụi, giống sa mạc không gì? Chỗ ta đi ra. Oh well, true. It not only brings the company image down. Cái dấu này quan trọng nè. Okay. Sở hữu, dấu sở hữu nè. This one is like the image of the company, or you can say company's image with this apostrophe. Cái dấu này dấu sở hữu cấp á. Apostrophe. Nhưng mà nó có chữ S khi nào mà nó là con người, những cái nào mà sống. Nhưng mà company là một cái không sống. Yep. So company is something that is not alive, not a human, so you don't have like this, okay? Right, just this. Nhớ bài nào có vụ này nè. Bài grammar gì hết. Số 10 rồi đó. Số 10, số 9 gì đó. Right. Okay. But also leads to concerns about food safety awareness. Mà nó cũng dẫn đến những cái vấn đề về lo lắng về cái sự nhận thức về an toàn thức ăn, thực phẩm. An toàn thực phẩm. Which is a critical matter to our corporation, mà nó là vấn đề tối quan trọng với lại cái tập đoàn của chúng ta. As a food manufacturer, này chúng ta lại thêm thông tin thêm, đúng không? Đúng rồi. Nếu mà thêm thông tin thêm thì nên có dấu phẩy đó, chứ không phải là cái dấu này. This particular symbol is used for what? Nó được dùng để mà giải thích. It's used to explain if you use this one, but here it's an extra information, right? It's not an explanation, so use this one. Right? I recommend that the yeah. Từ nối là quan trọng, mà thiếu từ nối là không có fluency, không có cái coherency tốt đâu. Without linking words and devices, your coherency might not be good. Okay. I recommend that we ask the janitors, là cái người mà dọn dẹp á, to increase the vacuum frequency, để gia tăng cái tần suất mà đi hút bụi thôi. To increase the let's say cleaning frequency. Vacuum nó là chân không. Vacuum is like an empty space, you know. I think cleaning frequency sounds better.
nghe ổn hơn nếu mà dùng cleaning frequency, tần suất mà dọn dẹp, right? Ok. The cleaning frequency within this area, trong khu vực này, đặc biệt là cái thảm, especially the carpets. Okay, good. Okay, good. Lastly, the area is not as bright as. That's right. As bright as its initial design due to lack of light, due to the cái gì đó. Nhớ là đằng sau cái giới từ này thường là nó có thêm cái the nha, mới có mấy cái cụm danh từ nha các bạn. It's like after this preposition, you often have like the before you have like a noun phrase or something like that. Due to the lack of light, chứ không phải due to lack of light. To the lack of light. I think we should discuss with the office maintenance team, đội mà bảo trì văn phòng, and get additional lights. Light up something. Lặp lại chữ lights nè. Nhưng mà cái chữ light trên đây là ánh sáng phải không? Đúng rồi. Còn dưới là light up thì ok. Light here means like sunlight or like how bright it is. But light here means the light bulbs, which is an object, right? Yeah. Okay, so it's countable. Nó đếm được. Okay, good. Let's just say Install additional pop or something. no, it's just light bulbs. Nó là một cái từ đi kèm nhau luôn nha. It's additional light bulbs installed and get additional light bulb installed. Nè, một lần nữa cái chữ get này là văn nói. Get is more like spoken language. You use in spoken language. So to be more academic, you say have cái gì đó cộng với lại verb cộng 3. To have something plus a past participle form of a verb. To make it more formal than get, okay? Okay. Nhớ không? Chữ have này nó nghe nó trịnh trọng hơn là chữ get. Cấu trúc have cộng với cộng 3. And the current one replace by a new electricity saving. Nhớ nha, cụm tính từ thì nên có cái dấu này. It's like compound adjective, you should have like a hyphen here. When you form something like this, electricity saving LEDs. Đâu phải là chỉ replace một cái đâu. So basically there are many lights. So, you know, plural, okay? Alright, needless to say, this part you talk about like why reception error is important. Lúc này là Huy nói về lý do tại sao cái reception này nó quan trọng. It's the first impression on our customer. Đúng rồi, giới từ là đúng cho cái impression này. This is a correct preposition here for impression. Have, should have, chứ không phải should get. We should have. Exactly. We should have it well organized. Yeah. Một lần nữa chỗ này là tính từ kép này, tính từ mà ghép này. It's like compound adjective here. Have it well organized in order to achieve the good perception from our clients. Để mà có thể đạt được một cái sự mà hình tượng tốt. Hình tượng tốt là good image, right? Or good perception là perception is like giống như là một cái cảm giác tốt. Perception is like sự nhận biết tốt. Để đạt được một cái sự nhận biết tốt từ khách hàng chúng ta. To achieve a good perception from our clients. Thực sự perception ở đây cũng đúng, không sao hết. Một cái sự nhận biết tốt từ khách hàng chúng ta, ok. That's fine over there. I hope that my recommendations are valuable. Tôi hy vọng rằng những cái lời đề nghị của tôi là đáng giá. Nghe nó hơi bị, you know, nghe hơi bị có cái tôi hơi bị lớn. Nếu mà vì câu này thì luôn á.
I hope that my recommendation are helpful. Let's just say because okay. when you say I hope that my recommendations are valuable, it implies, nó có ý là gì, cái người viết này họ có cái tôi rất là lớn. It implies that the writer has a quite big ego and they want the manager to do it, you know. So I think helpful is a way better word. Cho nên cẩn thận cái từ mà các bạn sử dụng nha. Nó ảnh hưởng đến cái giọng điệu của cái bài đó nha. Be careful with the word you use. It can affect the tone of your letter. Dấu chấm đâu? Where's the period? Yours sincerely, Stephen Howard. Okay, good. You made up good names, you know. Thank you. Okay, Miss Châu. Bà Miss Châu nè. Dear Miss to Andrew, Alisa. I would like to discuss hay là I would discuss? Em vẫn nghĩ I would discuss. I think I would like to discuss nghe ổn hơn. Là nhưng mà nó Giống nói. nó giống nói không? Sorry? Chứ sợ nó không nói hơn. Okay. Không. It's would like to something is not really spoken language. It's not. You can use would like to in both written and spoken language. I think I would like to discuss sounds better. Yeah. Lịch sự hơn nữa. It's more polite as well. Some comments related to relating and related. Related. Tôi mong muốn thảo luận một số cái lời bình luận mà có liên quan với. So the comments are related, not relating to our reception problems. Some comments. In this email. Throughout this week. Mình nên nói là letter đi cho nó giống cái đề bài yêu cầu letter mà. So basically, I think this task one they ask you to write a letter, right? So just write a letter. Okay. Throughout this week, thông qua cái tuần này, my team received a significant number of complaints to the reception, which was usually unoccupied. Mà cái khu này thường là không có người không? Dạ đúng rồi. Thì cái thông tin này là phụ thêm đó. Is it like more information only? It's extra information. Rất là phải extra. Có thể Yeah. Okay, it can be extra. Dẫn đến nhiều cái tình huống không có vui vẻ gì. Ví dụ là những cái thành viên mà đại diện của Gina Corp. Let's just say corporation, okay? Đừng có viết tắt. Don't write abbreviation in writing, okay? Đừng có viết tắt trong văn bài tin nha. Our key client this year left the positive feedback about our service due to their bad experience initially. What? Để lại một cái feedback tích cực. Ủa, tại sao kỳ vậy? Được bad experience. Sorry? Em nhầm nó là negative. Negative là sao? Negative là sao? Negative. Left A, để lại một cái feedback tiêu cực. Kệ nó đi. This is actually correct. This is actually correct, but the AI sometimes they make mistakes too. Cái trí tuệ nhân tạo của cái Google nhiều khi nó cũng có thể mắc lỗi. Left a negative feedback. Để lại một cái hồi đáp tiêu cực about our service due to the bad experience initially, lúc đầu. To be specific, nói chính xác hơn thì once they came to our company in the early, các bạn thấy không?
Nè, cụm danh cái này là cái danh từ nè, thì là phải có đờ đằng trước nếu mà nó đằng sau, nếu mà nó đứng đằng sau cái giới từ thế này. Dùng đây nhiều quá. Too many day here. To be specific, once they come to our company, they weren't welcome and had to wait for an hour. Tại vì cái văn này là văn viết thư, nó không phải là hoàn toàn trịnh trọng như là cái writing task 2, cho nên có thể có nhiều cái đại từ nhân xưng như này. So basically it's not a writing task 2, so I can allow some personal pronouns like this. They weren't welcome and had to wait for an hour in the lounge outside until a staff. Một lần nữa cái chữ nhân viên không đếm được nha. The word staff is actually uncountable. So when you want to say an employee, you have to say a member of staff. Một nhân viên là a member of staff nha. Remember, staff is uncountable. You have to say a member of staff. Notice their appearance by accident. Nhận ra cái sự xuất hiện của họ mà bất tử, nhưng nhận ra thôi. Tình cờ tình cờ thấy là họ có mặt ở đó. Notice their appearance by accident. Cái chỗ này nên có một từ nối nè. You should have like a linking device here. Yeah. Like for example, it or does. So I think does here. It prompted worries about our next contract. Nó gây ra những cái nỗi lo về cái hợp đồng tiếp theo của chúng ta. In this case, I believe that we agree on the importance. Cái bài này thì là lúc đầu em là nêu ra những complaint trước. So here, this first paragraph you mentioned complaint. So this next paragraph you mentioned the importance of the reception area, right? Yeah. It is our first contact with external parties. Nó là cái sự liên lạc đầu tiên với những cái nhóm mà bên ngoài. As well as the way, cũng như là cái cách để mà chứng minh cái sự chuyên nghiệp của chúng ta, to prove our professionalism. Nếu mà chúng ta không thể let me check the word welcome, okay? I want to know if it has the passive form, welcome. Okay, verb form, check the verb form, welcome, đúng rồi, nó có cái bạn ed này, so it has the ed form here. Good. Oh. Feel welcome. Nếu mà chúng ta không thể làm cho khách hàng chúng ta cảm thấy được chào đón. Can make our customer feel welcome. It's undoubtedly the minus. Nó không còn nghi ngờ gì nữa. Là một cái dấu trừ, điểm trừ. It's undoubtedly a minus. That may ingrain. Check this word out. I think ingrain or wait, moment. The verb grain. Where's the verb form of that? Let me say. Interesting, because you have the word ingrain here, which is an adjective. Ingratiate, huh? Động từ của nó ingratiate, is it? It's a verb form. No, but it doesn't have the meaning that we seek for. I don't think it has a verb form. Weird, right? That may
Minus that may nó tạo giống như tạo hình á. It's undoubtedly a minus. Idemai được rồi. Undoubtedly a minus, nó không còn nghi ngờ nữa là một cái điểm trừ ở trong đầu của họ. In their minds, regardless of the huge effort to recover. Cái thông tin này là phụ thêm, right? Isn't it? It's the extra information. Nó không còn nghi ngờ gì nữa là một điểm trừ trong đầu của họ, phải bất chấp những cái nỗ lực to lớn để mà hồi phục. A huge effort to we don't say recover here. Huge effort to cải thiện, to improve. I think huge effort to improve này nó ổn hơn. For this reason, I propose. Okay, so this part you propose changes. Khúc này bạn nêu lên cái nên làm gì nè. The reception team must have a modification in their operation. Tôi đề nghị rằng cái đội mà tiếp tân phải có được một cái sự thay đổi trong cái cách vận hành của họ in their operation. Khúc này nghe hơi văn nói nha. This is a bit spoken language if I can feel like that. Mình nên ghi là dùng cái mình để if này để lên đằng trước đi. I think. Oh no, fine. Can be on the desk. Can be at the desk. I think at the desk is fine too. Can be at the desk on time. Okay, fine. Secondly, some new receptionists who sometimes are asked for support for administrative tasks. Not to arrange the job appropriately. Một số cái tiếp tân mới mà là cái khúc này mà là thông tin thêm, mà this is extra information here. Mà những người đôi khi được yêu cầu để mà ủng hộ để mà làm những cái công việc mà văn phòng và giấy tờ á. Ask for support hay là ask to support các bạn? Được yêu cầu để ủng hộ. Ask for. Ask for support, okay. Được yêu cầu để ủng hộ, okay. Ask for support, okay. Nhưng mà hai cái for nè. Đầu cũng ghi câu mà sao thấy nó support. Let's ask to do administrative task. To do administrative task cũng được mà. Ask to do administrative task. Cũng cần phải học cái cách mà sắp xếp cái công việc của họ một cách phù hợp. Learn how to arrange the job appropriately. Okay. Appropriately. Thank you. Thanks for your time. Mình không có dùng cái dạng tắt này nha. Don't use that contract form. Don't use that abbreviation form. Thank you. Thank you. Don't say thanks, okay? Thank you for your time spending on solving the issue. I'm looking forward to hearing from you soon. Best regards. Okay, good. Có vẻ ổn. Okay, Mr. Trill. Oh, you're writing to me, right? Yeah. Oh, you're writing to me. Oh. Dear. Recently, we have received several letters about our service. Oh, what kind of service are we doing together? Okay, recently we have received several letters. There are some compliments, but there are also
thật sự đúng ra là dùng thì hiện tại hoàn thành là phù hợp nhất. Like if you use present perfect here, it's the most appropriate. There have been some compliments. Đó, em nhận Tại vì là nó bắt đầu là từ một cái quá trình từ trong quá khứ cho đến hiện tại luôn vẫn còn tiếp diễn, right? I think if you use present perfect here is a better choice because compliments and complaints, it occurs in the past and then happening, continuing on until now, right? It's still happening. So there have been some compliments, but also complaints, dư thừa nè. But also complaints that we need to do that needs to be considered. Thay vì là dùng quá nhiều đại từ nhân xưng như thế này, instead of using too many personal pronouns, I can say that needs to be considered. Nghe ổn hơn không? Nghe nó trịnh trọng hơn không? It sounds a bit more academic now. If you do this, turn it into passive voice, especially about a reception area. The reception department plays an essential role in hotel. Okay. Đây là cái khúc mà em nói về vai trò. So this one you talk about the role of the reception. Okay. Dùng chữ ít nhiều quá. Too many, it's also something. I think this sounds better. Tại vì nhiều khi lỡ đâu người ta sẽ nhầm với cái dạng mà it is something, cái giống như là một cái kiểu câu mà nói mà chủ ngữ giả, em nhớ cái đó không? Dạ. Right. So I think this is a better choice here because this stands for reception department. Cái này nó không phải là ấn tượng đầu tiên đâu, mà cái này nó gây ra ấn tượng đầu tiên mới đúng. Đúng không? Về mặt logic nó không phải là ấn tượng đầu tiên mà nó là gây ra cái ấn tượng đầu tiên. Đúng không các bạn? Cái ấn tượng đầu tiên của người khách sẽ nằm trong đầu của họ chứ đâu phải là cái reception department đâu. Nhưng mà cái reception department nó gây ra cái ấn tượng đầu tiên. Đó, các bạn để ý nha, cái logic trong cái văn viết của tiếng Anh nó rất rõ ràng chứ nó không như tiếng Việt. The logic in the English language is very clear here. The first impression is not the reception department itself, but it is this causes the first impression of customers. Nó gây ra cái ấn tượng đầu tiên của những người khách. This causes the first impression of customer. This does not only, cái này nó không chỉ gì? Nó không chỉ gây ra cái ấn tượng đầu tiên. This does not only cause the first impression of customer, but also là được rồi, không cần ít nữa. But also a place where the guests can demand their needs. Mà nó cũng là cái nơi but is also, mà cũng là cái nơi, but is also the place. Tại sao là có is ở đây? Why do I put is here? Do từ phía trước là từ. Tại vì trước là dùng does not nè. Nó phải có động từ. So basically here is a verb here. I must have a verb here also. Is. But is also a place, mà cũng là cái nơi. Mà also a place where the guests can demand their needs. Mà nơi mà khách hàng có thể yêu cầu cái nhu cầu của họ. Có thể can state the demands. Có thể đưa ra cái yêu cầu của họ, đúng không? Hoặc là em dùng cái needs thì là có thể là they can meet their needs. Có thể được đáp ứng yêu cầu.
Tại vì họ yêu cầu thì họ không có yêu cầu cái nhu cầu của họ, you know. Họ yêu cầu là cái sự giúp đỡ, đúng không? They demand for help, but they of course they have needs, but they demand help. Okay, can demand our help, sự giúp đỡ của chúng ta. Đó, các bạn thấy không, cái logic á, các bạn còn phải suy nghĩ cho kỹ là liệu cái đó có đúng hay không nữa. Be careful with logic. Hence our service in this area has to be more fluent and accurate. Vì thế cái dịch vụ của chúng ta ở trong cái mảng này phải là làm sao? Has to be more fluent and accurate, nó phải chính xác. Dịch vụ thì thường là nó là nhanh chóng. It has to be more efficient. Let's say efficient, hiệu quả hơn. And accurate. Okay. Unfortunately, we have been complained about. Em không hiểu vì sao nó xài Chúng ta đã bị phàn nàn. We have been. Well, I don't think they say we have been complained about. I think we can say we have received complaint. Chúng ta đã nhận được cái lời phàn nàn. Nó thiếu chữ T. Oh, of course. Without the T. Sorry. Receive complaints about the performance of our employees. They let their personal business. Họ để những công việc cá nhân của họ. Personal business mình nên dùng là personal matter. It sounds better. Những vấn đề cá nhân, their personal matter affect their tasks such as using smartphone, even eating snacks. Okay, needless to say, these personal activities, những hoạt động cá nhân này cần phải được ngăn lại, need to be stopped in the shortest time, trong một thời gian ngắn nhất, in the shortest time to avoid more complaint in the future, để mà tránh những cái lời phàn nàn trong tương lai. Dừng cái complaint nhiều nhỉ. Okay, but it's far away from the last complaint. Nó hơi xa cái chữ complaint cuối cùng. Okay, it's fine. Does my suggestion tackles the issue? Khúc này có vấn đề nè. There's a problem with this sentence. What problem is that? Mình nói cái suggestion là sẽ là cái lắp camera vô và cũng như là phạt. Khúc này sai, rất sai về văn phạm. Tại vì sao? Cái issues này, cái vấn đề thì là nó không có áp dụng thêm camera. Cái vấn đề thì cần được giải quyết bằng chuyện mà áp dụng camera, right? Cho nên em dùng như là sai rồi. So there's a logic problem here. The issues are not applying more cameras. The issue need to be solved by applying more cameras. And also one more thing here. Cái nhận định, cái đề nghị của tôi để mà cải thiện những vấn đề này là lắp đặt thêm camera, đúng không? My suggestion to tackle these issues is to install, thì đúng không? Install is a better word. Em coi là kỹ nè. My suggestion to tackle these issues is cái nhận định của tôi để mà xử lý những vấn đề này là để mà lắp đặt is to install more cameras in this area. Nghiên cứu kỹ cái câu này nha các bạn.
Lúc này, be careful with this one. Is to install more cameras in this area, as well as imposing more fines, cũng như là áp dụng nhiều cái mức phạt hơn khi mà tiếp tân bị trình báo, bị mét, bị báo cáo. Moreover, we need to establish a weekly meeting to solve the latest problem. Solve for hay là solve the problem of this department. Giải quyết những vấn đề mới nhất cho cái department này, hay là giải quyết những vấn đề mới nhất của cái department này. It solve the problem of this department. Vấn đề của họ không tự giải quyết chứ, nghĩ sao là giải quyết giùm trời. Solve for là giải quyết giùm nha. So solve, yeah, be careful. To solve the latest problem of this department and thử. Tại khúc này là to solve nè. Then you have two reword here. Nó giống như một cái dạng parallel á, cấu trúc mà song song á. To solve, okay, to reward the employee. See, to solve, to reward here. The employee, những nhân viên mà đã có cái good performance in the preceding weeks. Dùng từ heavy luôn. Cái vấn đề là cái thì ở đây. Like the tense here is a bit controversial, right? So just use having. Khi mà cái thì của cái mệnh đề quan hệ nó có vấn đề, nó hơi bị tranh cãi thì em cứ quất dạng verb in cho nó dễ. Just use having, just use have the V verb in form instead of like trying to figure out, okay, which tense should I use for the relative clause. And reward employees having a good performance in the preceding week. Okay, I hope that my recommendation would be considered. Nó là will. Tại sao? Tôi hy vọng rằng những lời đề nghị của tôi sẽ được cân nhắc. Thì cái đó là sẽ được là trong tương lai rồi. It's a future, you know. My recommendation will be considered in the future, right? Not would be. Tại vì would là trong quá khứ của will. Would is a past form of will, okay? But now you're writing this letter and you hope that in the future your recommendation will be considered, right? It's not something in the past. Nó chẳng phải cái gì trong quá khứ đâu. Nó là khi mình viết cái lá thư này, mình hy vọng là cái lời đề nghị của mình sẽ được cân nhắc trong tương lai, right? Cho nên nó phải là tư thì tương lai. So this one should be in future form. Okay. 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 Good enough. Right, I think this is good enough, but let's check the, okay, 199. Okay. If you can finish this one in 15 minutes or 20 minutes, then I'm fine. Nếu mà viết được trong vòng 15-20 phút là ổn. Alright, any more questions? No more question? Okay, we can answer. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông đăng ký kênh đó để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có add friend, đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you so much for watching. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified when video uploads. You can also follow my Facebook, but please, for God's sake, don't add me as friend on Facebook. Thank you, and see you in my next video. Bye-bye.